Bài thơ xứng danh bộ đội Cụ Hồ, tác giả Dòng Sông Lam. Kính chúc quý vị và các bạn sức khỏe dồi dào, hạnh phúc và an lành. Ở đâu như ở nước mình, cái tên thân mật bộ đội Cụ Hồ, nhân dân yêu quý đặt tên, quân dân đằm thắm nghĩa tình chứa chan, đến đâu cũng được dân yêu, đùm bọc che chở đánh nhau quân thù. Màu xanh áo lính Cụ Hồ viết nên huyền thoại Trường Sơn lẫy lừng, đánh cho Mỹ cốt ngụy nhào, thống nhất đất nước Giang Sơn thu về. Các anh vẫn nguyện lời thề, giúp dân cứu nước hy sinh không màng, luôn luôn tư thế sẵn sàng, được lệnh hỏa tốc lên đường hành quân, hàng năm vào dịp tòng quân, như đi chảy hội người nhà tiễn đưa, người yêu bịn dịp tặng hoa, trao niềm hy vọng gửi quà tặng anh, lên đường gắng sức lập công, hoàn thành sứ mệnh anh về với em, bộ đội cùng với người dân, như ca với nước nghĩa tình keo sơn. Thời bình anh lại lên đường, tham gia chống lũ giúp dân làm mùa, miền Trung lũ lụt vừa rồi, bao nhiêu chiến sĩ ra đi không về, xác vùi dưới những con khe, để lại nỗi nhớ vô vàn tiếc thương. Nhân dân tổ quốc ghi ơn, hy sinh cao cả vàng son giữa đời, dịch về trên khắp muôn nơi, màu xanh áo lính rợp trời ra đi, chiến dịch đánh con COVID, giúp dân gặp nạn vượt qua cơ hàn, các anh cần được tôn vinh, xứng danh bộ đội Cụ Hồ dân trao. Kính mong quý vị và các bạn hãy đăng ký ủng hộ động viên kênh, xin trân trọng cảm ơn.